Taliban chiến thắng, hàng ngàn người dân đau đớn tuyệt vọng chạy trốn khỏi đất nước. Có những người may mắn, nhiều người khác lại không. Trong lúc đó, câu hỏi nhức nhối được quan tâm lúc này là tương lai đất nước Afghanistan sẽ đi về đâu dưới sự cai trị hà khắc của Taliban? Mỹ và Trung Quốc vừa có động thái gì về những nhà cầm quyền mới ở Kabul? Xin mời quý vị theo dõi điểm tin quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình Điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Mở đầu bản tin hôm nay, hãy cùng FBNC tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình ở Afghanistan trong phần điểm nóng ngay sau đây. Năm 2001, khi Mỹ và Liên quân tiến vào Kabul đánh bật Taliban khỏi thành phố, có lẽ họ không ngờ rằng đúng 20 năm sau, lá cờ trắng của phiến quân lại một lần nữa dương cao ở nóc dinh tổng thống Afghanistan. Trong ngày đầu tiên Taliban chiếm được thủ đô, hàng ngàn người dân đau đớn tuyệt vọng chạy trốn khỏi đất nước. Đám đông chen chúc chạy theo máy bay Mỹ, rượt đuổi, xô đẩy, cố bám lên máy bay để rời khỏi Kabul bằng mọi giá. Tuy nhiên, ít nhất 2 người đã rơi xuống thiệt mạng khi phi cơ cất cánh. May mắn hơn, khoảng 640 người khác đã được đưa tới Qatar trên chiếc máy bay vận tải C-17 của Không quân Hoa Kỳ. Máy bay này vốn thường chở ít hơn 150 binh sĩ. Trái ngược với sự tuyệt vọng không lối thoát này là hình ảnh Tổng thống Ashraf Ghani rời khỏi đất nước với 4 ô tô và một trực thăng đầy ắp tiền mặt. Ông thậm chí phải bỏ bớt tiền ở sân bay do quá nhiều. Theo Đại sứ quán Nga ở Kabul cho hay, hiện nay, cộng đồng quốc tế còn đang bận rộn sơ tán công dân, nhân viên ra khỏi Kabul. Nhưng sau những hỗn loạn của buổi giao thời này, câu hỏi quan trọng nhất được đặt ra là tương lai Afghanistan sẽ như thế nào dưới sự lãnh đạo của Taliban? Dù lãnh đạo phiến quân đã trấn an cộng đồng quốc tế và người dân là cuộc sống sẽ diễn ra như những gì vốn có, nhưng có lẽ ít ai có thể tin vào những lời bảo đảm đó. Chiếm được Kabul, Taliban đã nhanh chóng kiểm soát căn cứ không quân Mỹ Bagram và phóng thích hơn 5.000 tù nhân được giam giữ nghiêm ngặt, bao gồm những chiến binh Taliban khét tiếng nhất và một số thủ lĩnh cấp cao Al-Qaeda. Trong khi đó, Tổ chức Liên Hiệp Quốc cảnh báo Taliban đã bắt đầu khám xét từng nhà, tìm kiếm những người trong danh sách mục tiêu của họ. Đã có báo cáo về các vụ giết người và cướp bóc trong thành phố. Chúng tôi đặc biệt lo ngại về những vi phạm đối với phụ nữ và trẻ em gái, những người lo sợ sẽ quay trở lại những ngày đen tối nhất. Việc những chiến binh Taliban quay trở lại vẽ ra một tương lai u ám cho người dân ở Afghanistan. Những quyền tự do cơ bản nhất mà người dân Afghanistan được hưởng trong 20 năm qua sẽ không còn tồn tại. Phụ nữ sẽ phải ở nhà, không được đến trường học, không được làm việc bên ngoài và luôn phải có nam giới đi cùng khi đi ra ngoài. Âm nhạc, truyền hình đều bị coi là xấu xa, cấm hoàn toàn. Những hình phạt chỉ có ở thời Trung Cổ như chặt chân, chặt tay và ném đá cho đến chết liệu sẽ được tái áp dụng. Năm 1999, dưới sự lãnh đạo của Taliban, không một bé gái Afghanistan nào được học ở trường trung học. Chỉ 4% trong số 9.000 bé gái trong độ tuổi học tiểu học được đến trường. Hiện nay, khoảng 3,5 triệu bé gái được đi học ở Afghanistan. Vốn dĩ là nước kém phát triển, những chính sách khắc nghiệt sẽ tiếp tục nhấn chìm Afghanistan trong đói nghèo cùng cực. Liên quan đến động thái của Trung Quốc sau chiến thắng của Taliban, chính quyền Bắc Kinh vừa phát tín hiệu cho biết Trung Quốc đã sẵn sàng làm sâu sắc hơn mối quan hệ hữu nghị và hợp tác với lực lượng này. Tháng trước, Trung Quốc còn đề nghị hỗ trợ kinh tế và đầu tư cho công cuộc tái thiết sau khi Taliban nắm quyền lực. Còn theo báo Al Jazeera, Mỹ mới đây đã nêu điều kiện để công nhận chính quyền mới tại Afghanistan. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ned Price tuyên bố Mỹ sẽ làm việc với một chính quyền tôn trọng quyền cơ bản của người dân, không chứa chấp khủng bố và bảo vệ nữ quyền. Ông Price nhấn mạnh, ngược lại chúng tôi sẽ không ủng hộ một chính quyền không thực hiện những điều trên. Hiện nay, đặc phái viên của Mỹ tại Afghanistan cũng đang có mặt tại Doha, Qatar để tìm kiếm một thỏa thuận chính trị. Quý vị vừa theo dõi điểm nóng trong ngày của FBNC, còn bây giờ từ khóa đáng chú ý với nhiều lượt tìm kiếm trên Google là Ronaldo. Cristiano Ronaldo là một cầu thủ bóng đá người Bồ Đào Nha, hiện đang thi đấu ở vị trí tiền đạo cho câu lạc bộ Juventus và là đội trưởng của đội tuyển bóng đá quốc gia Bồ Đào Nha. Thưa quý vị, tờ AS của Tây Ban Nha tuần qua đã đưa ra thông tin khá sốc rằng câu lạc bộ Paris Saint-Germain có thể sẽ chiêu mộ Ronaldo vào mùa hè năm 2022 sau khi vừa mới thành công ký hợp đồng với Messi. Trong khi đó, tờ Corriere dello Sport số ra ngày 17 tháng 8 đưa tin Manchester City đang dành sự quan tâm đặc biệt cho Ronaldo. Tờ báo Italy còn tiết lộ rằng Jorge Mendes, người đại diện của Ronaldo, đã bay sang Anh để đàm phán phi vụ chuyển nhượng. Theo đó, Man City có thể chuyển hướng sang chiêu mộ Ronaldo khi cuộc đàm phán với Tottenham về Harry Kane vẫn tiếp tục bế tắc.
Về phía Juventus, đội bóng Italy được cho là cũng không còn mặn mà với Ronaldo sau khi tân huấn luyện viên Max Allegri lên nắm quyền. Theo La Repubblica, Juventus đang tìm cách cắt lương duyên với Ronaldo để giúp cân bằng ngân sách. Vừa rồi là phần điểm nóng và từ khóa trong ngày. Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị cùng FBNC cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình các khu vực trên thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Reuters đưa tin Trung Quốc vừa tiến hành các cuộc tập trận tấn công gần Đài Loan vào hôm thứ Ba với các tàu chiến và máy bay chiến đấu tập trận ngoài khơi phía Tây Nam và Đông Nam của hòn đảo. Đáng chú ý, các lực lượng vũ trang được cho là đang phản ứng trước sự can thiệp từ bên ngoài và các hành động khiêu khích. Trong khi các nhà phân tích đặt câu hỏi về giá trị quân sự của các cuộc tập trận giữa Trung Quốc và Nga, thì mới đây, chuyên gia Peter Layton cho rằng các cuộc tập trận chủ yếu là một vở kịch sân khấu và những đoạn phim mãn nhãn đã được dàn dựng kỹ lưỡng, chứ không hề có những pha huấn luyện tùy cơ ứng biến như một kịch bản chiến tranh thực sự. Thưa quý vị, giới chức Campuchia mới đây xác nhận nhà vua Norodom Sihamoni cùng hoàng hậu của mình đã có chuyến đi đến Trung Quốc để kiểm tra sức khỏe định kỳ vào hôm qua, ngày 16 tháng 8. Thủ tướng Hun Sen viết trên mạng xã hội rằng cầu chúc bệ hạ luôn khỏe mạnh, sáng suốt và trường thọ. Xin được chuyển sang tình hình ở khu vực Trung Đông. Ít nhất 4 người Palestine đã thiệt mạng trong cuộc đụng độ vừa qua với binh lính Israel ở thành phố Jenin, phía bắc của khu vực bờ Tây. Phía Israel nói rằng họ chỉ bắn trả sau khi những làn đạn bất ngờ tấn công họ ở cự ly gần, không có binh sĩ Israel nào bị thương. Chưa dừng lại đó, sau sự việc trên, một tên lửa đã được phóng từ dải Gaza vào lãnh thổ Israel. Ngay lập tức, hệ thống phòng thủ vòm sắt của Israel đã kích hoạt còi báo động ở khu vực xung quanh dải Gaza. Trong một diễn biến khác, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro mới đây cho biết ông tiếp tục đối thoại trực tiếp với Mỹ sau cuộc đối thoại với phe đối lập ở thành phố Mexico City. Theo đó, ông muốn đàm phán với Mỹ, trong đó có việc yêu cầu dỡ bỏ các lệnh trừng phạt mà Mỹ và châu Âu áp đặt lên nước này. Mới đây, Ba Lan đã triệu hồi đại sứ nước này tại Israel sau khi Israel có động thái tương tự liên quan đến luật mới vừa được Warsaw thông qua. Theo luật này, Ba Lan sẽ chấm dứt hầu hết các vụ kiện đòi lại tài sản bị nhà nước thu giữ sau chiến tranh thế giới thứ hai. Tiếp tục bản tin sẽ là một số thông tin về dịch bệnh. Hiện nay, Trung Quốc đang phải đối mặt với làn sóng lây nhiễm mạnh mẽ chưa từng có do biến thể Delta, buộc các nhà chức trách nước này tiến hành hàng loạt biện pháp kiểm soát dịch nghiêm ngặt tại nhiều tỉnh thành trên cả nước. Trong khi đó, Philippines có thể đối mặt với tình trạng thiếu y tá nếu chính phủ không hành động theo yêu cầu của họ về các khoản phúc lợi tốt hơn. Hiệp hội Y tá cảnh báo hôm thứ Hai ngày 16 tháng 8, các y tá đã mất tinh thần sau nhiều tháng không nhận được trợ cấp rủi ro đặc biệt và các khoản bồi thường. Theo truyền thông địa phương đưa tin, chính phủ Nhật Bản sẽ tiếp tục kéo dài lệnh phong tỏa ở thủ đô Tokyo và một số đô thị khác đến giữa tháng 9. Trong 24 giờ qua, Nhật Bản ghi nhận gần 18.000 ca nhiễm mới. Vào ngày 16 tháng 8, Bộ Y tế Iran đã công bố số ca tử vong do Covid-19 kỷ lục là 655 người trong vòng 24 giờ, nâng tổng số trường hợp tử vong lên hơn 98.400 ca, trong khi tổng ca mắc là hơn 4,4 triệu ca. Tại Úc, tình hình cũng không mấy khả quan hơn khi mà mới đây, các nhà chức trách nước này đã cảnh báo người dân thành phố Sydney phải chuẩn bị cho kịch bản tệ nhất, đó là làn sóng lây nhiễm lại sắp sửa tăng cao, đồng thời khuyến cáo mọi người nên tiêm vaccine phòng bệnh. Theo truyền thông Mỹ, chính quyền Tổng thống Biden sẽ yêu cầu tất cả người dân Mỹ phải tiêm bổ sung mũi tiêm tăng cường thứ 3 sau khi đã nhận được 2 mũi tiêm ngừa Covid-19. Kế hoạch có thể triển khai ngay trong tháng 9 2021. Tiếp tục là một số tin nóng khác, thưa quý vị. Trận động đất làm rúng động Haiti đến nay đã khiến ít nhất 1.419 người thiệt mạng và 6.000 người bị thương. Con số thương vong được dự báo sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới. Tại Mỹ, cực nước của hồ Met, hồ nhân tạo lớn nhất nước Mỹ cung cấp nước cho hàng chục triệu người dân miền Tây nước này, đang ở mức thấp đáng báo động, đe dọa nguồn nước cấp cho khu vực trong năm 2022. Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, số người chết vì lũ lụt ở khu vực Biển Đen đã tăng lên 70 người, hiện 47 người được báo cáo mất tích, hàng ngàn người đã được sơ tán đến các khu vực an toàn. Đài nhà nước Trung Quốc CCTV cho biết, ít nhất 9 người ở miền Bắc Trung Quốc có thể đã mắc bệnh than, một bệnh thường xuất hiện trên cả vật nuôi và động vật hoang dã. Tất cả bệnh nhân đều hành nghề giết mổ, chăn nuôi hoặc bán thịt bò, gia súc.
Còn bây giờ sẽ là một số thông tin kinh tế nổi bật. Hãng AFP ngày mới đây đưa tin công ty Blue Origin của tỷ phú Jeff Bezos đang kiện chính phủ Mỹ vì đã trao hợp đồng thám hiểm mặt trăng cho đối thủ là SpaceX của tỷ phú Elon Musk. NASA cho hay đang xem xét vụ kiện của Blue Origin. Bộ tứ công ty kiểm toán lớn nhất của Vương quốc Anh gồm KPMG, Deloitte, Ernst Young and PricewaterhouseCoopers vừa từ chối kế hoạch chia sẻ công việc kiểm toán với các đối thủ cạnh tranh nhỏ hơn. Kế hoạch này do chính phủ Anh đề ra nhằm phá vỡ sự thống trị của các ông lớn trên thị trường kiểm toán Anh quốc. Theo đài NHK, các nền kinh tế Đông Nam Á phục hồi tốt trong giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 6 sau khi sụt giảm một năm trước đó vì Covid-19. Nhiều nước đã đạt tăng trưởng dương sau nhiều quý như Malaysia, Philippines và Thái Lan. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên kênh SBNC. Để kết thúc chương trình, xin mời quý vị cùng khám phá một số nét văn hóa cổ đại của đất nước Mexico trong phần giải trí cuối ngày. Văn hóa cổ đại Aztec một lần nữa trở nên sống động ở trung tâm Mexico City vào tuần qua, khi người dân Mexico tổ chức kỷ niệm 500 năm kể từ khi vị tướng người Tây Ban Nha Hernán Cortés chiếm thủ đô cổ đại Tenochtitlan. Được thành lập vào năm 1325, Tenochtitlan nổi tiếng với nền văn hóa phong phú, những ngôi đền Aztec hùng vĩ và hệ thống kênh đào tân tiến. Đối với những người dân bản địa Mexico, sự sụp đổ của Tenochtitlan đánh dấu một ngày đen tối trong lịch sử đất nước. Dưới sự kiểm soát của Tây Ban Nha, cư dân Aztec ở Tenochtitlan được cho là buộc phải phá hủy các đền thờ và cung điện của họ. Sergio Ramirez, một người dân địa phương chia sẻ với Reuters rằng điều quan trọng đối với người dân Mexico là phải nhận thức được di sản của mình, biết về ông cha tổ tiên như cây có cội, như sông có nguồn. Bản tin điểm tin quốc tế đến đây xin được kết thúc. Xin chúc quý vị một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai lúc 20 giờ cũng trên các nền tảng của SBNC.